Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Vân rất vui vì quý cô chú anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Vân nha. Hôm nay Vân xin chia sẻ đến với cô chú anh chị và các bạn cách làm bánh bông lan cuộn matcha, đi kèm là phần sốt kem matcha béo ngậy. Bánh bông lan thì mềm xốp rất là ngon. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào làm nha. Đây là tất cả nguyên liệu mà Vân đã chuẩn bị để làm bánh bông lan. Cho 120g bột mì số 8 và 40g bột bắp vào rây. Chúng ta rây cho bột mịn. Vân sẽ dùng muỗng đảo sơ phần bột mì và bột bắp để cho nó đều lại với nhau một chút xíu ha. Sau đó chúng ta sẽ rây bột. Bột rây xong mình bỏ qua một bên và đi chuẩn bị phần trứng. Trứng gà chuẩn bị 8 cái. Mình tách riêng lòng đỏ và lòng trắng ra. Trọng lượng của mỗi trứng gà là từ 65 tới 70g. Mình cân luôn cả vỏ nha. Đánh tan phần lòng đỏ cho 80g dầu ăn vào, khuấy cho thật đều. Tiếp đến cho 60g sữa tươi và một vài giọt vanilla đó. Để vanilla thì có tác dụng là khử mùi tanh của trứng nha. Nếu mà chúng ta không bỏ vanilla thì cái bánh bông lan sau khi làm ra rất là tanh. Khi hỗn hợp chất lỏng đã đều rồi thì mình bỏ bột vô. Chia bột ra làm 2 lần. Khi lần đầu khuấy bột đã đều rồi thì bắt đầu mình sẽ bỏ bột lần thứ hai vào và đánh cho thật đều. Khi đánh xong thì chúng ta sẽ thu được một hỗn hợp bột sệt như thế này. Về phần lòng trắng thì chúng ta sẽ bỏ vào đây 1g muối, đánh cho muối tan đều. Sau đó sẽ bỏ 2g cream of tartar vào đánh cho bong lên ha. Khi nào chúng ta thấy cái bọt khí nó mịn từ từ thì bắt đầu sẽ bỏ đường vào. Đường thì Vân sử dụng là 130g đường cát trắng. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn mình muốn bánh ngọt hoặc là nhạt hơn thì mình có thể gia giảm lượng đường theo ý muốn ha. Nhưng quý cô chú anh chị và các bạn đừng gia giảm lượng đường nhiều quá thì bánh không có nổi đâu nha. Chia đường ra làm 3 lần đánh để cho đường tan từ từ, cũng như trong quá trình lòng trắng nó bong thì nó sẽ bong được tốt hơn. Còn tốc độ của máy thì quý cô chú anh chị và các bạn lúc đầu thì mình đánh ở tốc độ nhỏ thôi. Khi mà lòng trắng đã bong lên mình thấy nặng tay thì bắt đầu mình sẽ tăng cái tốc độ lên từ từ. Lòng trắng bong dẻo lên, mình kéo cái cây đánh bột lên, mình thấy chớp cong như thế này là được rồi. Sau đó phôn lòng trắng với lòng đỏ với nhau cho thật là đều.
Vân lấy một ít bột vừa trộn xong ra tô và trộn chung với 2 gam matcha. Khi phần bột này đã được đều và loãng ra thì chúng ta sẽ lấy một nửa lượng bột vừa trộn xong mình trộn với cái phần matcha này ha. Sau khi bột đã trộn xong thì chúng ta sẽ bỏ từng loại vào trong bịch bóp kem nha. Vân có chuẩn bị ở đây là một khay nướng bánh 40-60 nha. Vân lót giấy nến ở bên dưới và bắt đầu mình bóp bột vào. Mình bóp xen kẽ hai loại bột lại với nhau. Khi bóp bột xong thì chúng ta tạo hoa văn. Về phần hoa văn thì quý cô chú anh chị và các bạn mình muốn tạo như thế nào cũng được. Có thể kẻ ngang, kẻ dọc, hoặc là có thể xoắn như Vân đang làm cũng được. Cái này thì mình thỏa sức sáng tạo nha. Chuẩn bị xong mang nướng bánh ở 180 độ trong vòng 15 phút nha. Và đây là bánh sau khi Vân đã nướng được 15 phút. Chúng ta sẽ chờ cho bánh nguội. Trong thời gian chờ bánh nguội thì Vân sẽ đi làm phần kem phết lên bánh. Vân cần là 4 lòng đỏ trứng gà, 30g bột bắp và 150g sữa tươi. Khuấy hỗn hợp này lên cho thật đều, sau đó mình sẽ lượt hỗn hợp này qua rây để cho mịn ha. Bắt lên bếp một cái nồi cho 250g sữa tươi vào. Cho tiếp phần bột bắp và trứng vừa mới rây đó vào trong nồi mình khuấy luôn. Mình khuấy trên lửa nhỏ, khuấy từ từ ha, đến khi phần bột bắp đặc lại. Khi bột đặc lại chín, cho tiếp tục vào đây 30g bơ lạc. Khuấy cho phần bơ lạc này nó tan ra. Bơ tan cho 2g bột matcha vào và khuấy cho đến khi nào bột matcha tan đều. Nếu quý cô chú, anh chị và các bạn thấy màu xanh nhạt quá, mình có thể thêm vào đây là 1 đến 2 giọt màu xanh, màu thực phẩm để tăng thêm màu xanh cho phần sốt. Khi matcha đã tan đều, chúng ta tắt lửa và lượt phần sốt này qua rây để cho sốt được mịn hơn. Sốt được luộc xong thì chúng ta để sốt vào một bên và chờ cho sốt nguội. Đây là 300g kem topping Dream. Chúng ta sẽ đánh bông phần kem này lên. Kiểm tra khi kem đạt được ở mức độ chóp cong như thế này là được rồi ha. Chúng ta sẽ trộn phần kem này với phần sốt matcha đã chuẩn bị. Cô chú anh chị và các bạn mình phải lưu ý là cái sốt matcha phải để cho thật nguội rồi mình mới trộn với phần kem này ha. Vậy là phần sốt kem để chà lên bánh đã được chuẩn bị xong. Bánh bông lan sau khi nguội thì mình sẽ cắt bánh ra làm hai nha, để cho tí nữa trong quá trình chúng ta cuốn bánh nó dễ dàng hơn.
cho phần sốt kem lên trên mặt bánh, chà đều ra và cuốn bánh lại. Để cuộn bánh được đẹp hơn thì mình cắt cái phần bánh vàng ở phía bên ngoài đi ha. Bánh mềm xốp lắm nên là Vân cắt Vân cũng không dám đè mạnh nữa. Công thức hôm nay Vân chia sẻ làm ra bánh bông lan cuộn rất là mềm ẩm, xốp. Đặc biệt là phần sốt kem ngon lắm, rất thơm và béo. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn mình có thời gian thì hãy làm cho gia đình mình thưởng thức nha. Còn bây giờ xin mến chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại quý cô chú anh chị và các bạn ở video sau vào thứ Sáu tuần tới.